vào một buổi chiều nắng đẹp trên thảm cỏ xanh mướt cùng những bông hoa vàng nhỏ xinh. Một chú cún cô ghi mông bự đang cô đơn một mình. Chú nhìn xung quanh để tìm một cái gì đó. Ồ, không phải, chú ta đang ẻ bậy trên bãi cỏ. Hành động ẻ bậy của chú ta đã bị cô làng Golden cao to tóc vàng và làng Poodle tóc xoăn tít kèm theo một chú chó vư không rõ giới tính phát hiện. Tao ngại quá. Ở đó có cô làng phốc sóc tóc trắng, trắng tinh, vô cùng xinh đẹp. Ồ, vậy à? Chú con này nhìn nhút nhát quá. Nhìn chú ta có vẻ buồn và không được tự tin. Anh bạn để tôi làm mối cho nhé, cô ghi. Ê, tên cô ấy là gì? Cô ấy tên Hera. Tên đẹp quá nhỉ. Đi ra chỗ kia đi, ta gọi Hera cho. Ê, đây đâu phải Hera. Ơ, không phải à? Không phải, đấy là vợ thằng cô ghi xấu trai đít trái tim đi kìa. Ê, hai thằng chúng mày vừa nói xấu gì vợ chồng tao thế? Đâu có đâu, chỉ nói chuyện vui thôi mà. Ê mày, Hera kìa. Cô ấy đang nói chuyện với Golden kìa. Không biết Golden có nói xấu tao trước mặt cô ấy không nhỉ? Anh bạn để tôi làm mối cho nhé, cô ấy. Hera ơi, đi ở đây nói chuyện chút coi. Ok, có chuyện gì thế? Đợi tao chút nha, cô đứa gọi tao. Cô ghi dây cụ kia, cô vợ rồi mà vẫn còn đi thân gái hả? Tránh xa tao ra nhé. Ê, nói gì với cô ấy hỏi tao đi mày. Đợi tao chút. Hera ơi. Ê, Hera xinh đẹp. Hera ơi, Hera. Đi đi. Đi, đi đi. Hera ơi, bên kia có anh cô ghi đẹp trai, mông bự đang thầm yêu Hera kìa. Đẹp trai hả? Ừ. Tít bự hả? Đúng rồi. Khoai to không? To luôn. Còn Rin không? Còn Rin nguyên. Khoai to luôn. Trái tân luôn đó. Khoai to. Còn Rin nữa hả? Ừ, đúng rồi. Ok, to to luôn. Cuối cùng thì Hera cũng đã chấp nhận anh Kogi vì anh ấy mông bự và còn Rin.